ni ya đồ tê thiên cú lăng vi lăng cho chỉ mê nằng no nhá mi đồ hà pa thảo bê chẳng đo lăng nia thia lăng chi nhó bê ni nó lo si chê ho lo ha lo si bu bê ni chi tao si chê lo si du bê lăng nia thia lăng ha chi chê ni wa sung tua lo wa sung khu nia no khu lăng vi lăng cho chê chia ha cha lo no ni ta trong si li pla mu wa nya tha ro chi lo cho do u ku mi ngờ hà mong ni kia khoa tua cho y ro lo cu lăng vi thia lăng cho chê ni oan rê hà đông lo lơ hoa đu hoa nọ lo cu lăng vi lăng cho chê y ya cho lo pu tu xa lơ đủ thô tia tia mi nằng hà nó là lo wa vi lo la wa yo lo bi ni chi giờ lo si lu ma ni ya đồ tê cu lăng vi thia lăng yo ya mi đồ hà pa thảo y bê chẳng đo lăng nia thia lăng chi bê ni nọ là loan thia hao tua ha loan chi bê ni chi ta si cha lo si đi bê lăng nia thia lăng ha chi la ni lu lo plương cha chi lăng nia thia lăng chi chê ni chi tao chê bê y chi lo ha lo y chi bê ni lo ma nhu nhung lo tra li thi cu lăng vi lăng cho chê thia ha tơ tơ trong si li pla mu wa nya the ro si lo san đâu y cu mi ngô hà mong ni kia khoa y tua ti lo cu lăng vi la lăng cho chê ni chê du ya lo hà hu du chi cu mi nia lăng chai tua cho tê nhua xin tua ni cha cha khi hà cu lăng vi ya lăng cho chê ni chi khu chê lo ki lua ni chi khu lo
hàng kỳ chỉ xa từ dự tia lu mi nằng nó lo wa vi tua lo wa giờ lo chi si phi mo ni ya cu lăng vi lo lăng cho he tia mi nằng nó e cho gió bao tia ni lo wa vi lo lo wa cho e chi giờ si phu lo si ba e cha lu mi nằng nó pe chi cho lo yu li ro trơ bê lăng nia thia lăng chi lo y lu la e chi cho lo công tha lăng nia thia lăng chi lo y tu cha chê nia nu nia nó có thia cu e nó chi si hu tua wa chi si ba lo lu nằng hà nó thia chi cho sa nu nia nó cho cái trong thia chi chẳng phá e lu mi nằng nó ni lo wa vi lo la wa yo nyo cho lu dia đa no e ni lo công ta lăng nia lăng chi bua lo y xem ba e ni lo công ta lăng nia thia lăng ha chi lo y tu da e ni lo yo lăng nia y pa lo hàng kỳ ba e tơ trùng si li pa e ni mua lu mi sang wa ki lo mu wa ka e ni mua pe cho ha mi ke wa vi lo la wa yo lo si cha e tu shan thu han tho tia pe ni lo pu cho ta lăng nia lăng chi lo y chai pa e ni mo li ro ta pe lu be mang ha mo cho lo cho li cho lăng nia lăng chi tu ye cha lo phô y sha lo pe cho nia ke wa vi lo ha lo wa yo e chi giờ lo si cha e lu mi nang no thia tu sha ta te hẹn hoa xin tham ho ni ya cu lăng vi thia lăng cho cho bao tia pi ni ha la wa nang nho tua chi si hậu e cha pi chi cho lo công li ro ta pi lăng nia lăng chi tua hai lu sun thia e chi cho lo công ta lăng nia thia lăng chi e tua y lu
mi ra cầu bê dò hà mi kê wa nằng nhớ chỉ cho lo công li rõ ta lằng nia lằng chi tu trò mô tua ai thu cha sâu chỉ cho lo do lằng nia thia lằng chi lu mi sang tua kỳ râu nia nu nia no bê cho mi kê wa vi lo lo wa nhau chê ni bê cho mi kê wa vi lo lo wa nhau ni chỉ xin hậu lo điện thọ cầu bê thiệp ha chỉ đó bê sang lu cho thiệp chỉ đó bê cao chỉ mê nằng nó nì ha chỉ bao tiệp bê cho mi kê wa vi lo lỡ wa nhau nì wa nhau wa sai lo ha wa lu xin câu chê nhà đủ qua thầu chê ni chi lo nhỏ cho lằng nia lằng chi lu mi chê lo kỳ cho chi cho mua bê lu mi trong mà trong thoa cho bê lằng nia lằng chi phao nia nu nia no bê chi giờ lo chi lu lo chi hậu chê chê bê ni chi ta lo xin du lo xin gâu chê địa đa khờ bê chi ta mua bê cho mi kê wa vi lo la wa yo sang chê ni chi xa nhỏ loa